Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái món nem chay, nem chua chay với đu đủ. Và để nhận các video mới nhất từ kênh thì mời các bạn đăng ký kênh miễn phí nha. Thì mình dùng đây là trái đu đủ nè. Đu đủ này thì các bạn mới bẻ từ trên cây xuống á, nó còn cái độ giòn nhiều. Và đu đủ của mình thì chọn cái trái này nó cũng hơi ửng rồi nè, có hơi màu rồi. Thì cái trái vậy á, mình làm nó có cái màu đẹp. Và nếu các bạn không tìm được cái trái vậy á, thì mình phải dùng đu đủ xanh nha, cho nó có cái độ giòn. Tách hết cái phần hạt nó bỏ. Thì mình chỉ dùng nửa trái thôi. Nửa trái này là 600g á. 600g đu đủ thì mình gọt vỏ và mình rửa cho nó sạch. Dùng cái dao bào sợi này nè, mình sẽ bào cho nó ra những cái sợi nhỏ nhỏ. Bào vậy nó nhanh nữa, và ra cái chiếc nem của mình nó giòn. Bào hết nửa trái. Mình bào xong hết rồi này các bạn. Đu đủ của mình nó sẽ có màu hơi hồng hồng vậy nè. Rồi mình dùng thêm 2 muỗng canh muối nữa. Mình cho muối vô, cho vô một chút xíu nước ha. Mình sẽ ngâm cái đu đủ với nước muối này, cho cái đu đủ của mình nó ra cái chất mũ, cũng như là nó ra bớt cái chất nước của đu đủ, bóp sơ. Rồi các bạn sẽ để đây mình ngâm 10 phút. Rồi để đây ha. Quay qua đây thì mình dùng cái gói bột rau câu này nè. Rau câu này là rau câu giòn. Thì mình thích cái độ giòn ngon hơn. Gói này là 25g, mình chỉ dùng ít thôi, một chút nữa mình lường nha. Và mình dùng thêm giấm gạo để có cái độ chua ngon tự nhiên. Không có giấm gạo các bạn có thể dùng giấm nuôi cũng được nữa, và chua hơi nhiều một chút, thêm một ít tỏi nữa. Cắt cái gói bột rau câu ra. Thì mình chỉ dùng 10g. Nếu lường bằng cái muỗng cà phê thì các bạn lường 2 muỗng cà phê dung ha, là 10g. Mình cho vào đây 400ml nước cho 10g bột rau câu. Các bạn có thể ăn nhiều thì mình tăng lên ha. Đường thì mình dùng 50g đường, là tương đương khoảng 3 muỗng canh á. Rồi mình sẽ khuấy cho bột rau câu nó tan chung với nước. Rồi bây giờ mình sẽ để ở đây, mình cho rau câu nó nghỉ 15 phút ha, cho nó nở ra. Trong lúc đó thì bây giờ các bạn đi bóp cái phần đu đủ nè. Mình sẽ bóp cho nó ra hết cái chất nước muối. Bây giờ đu đủ của mình nó dịu lại nè các bạn. Bóp và mình xả lại với một nước nữa. Mình bóp cho nó ráo hết cái nước muối và để loại bỏ cái chất mũ trong đu đủ nữa. Rồi bây giờ các bạn cho nước vô nè. Mình sẽ xả lại với nước muối á, để cho cái đu đủ của mình nó sạch hết cái nước muối. Hồi nãy mình ngâm muối đó các bạn. Bây giờ mình nhồi mình bóp nó. Rồi xả. Vắt thật là khô nước. Cho nó qua đây ha. Và mình để đây cho nó ráo nước hoàn toàn. Mình đi lột tỏi. Thì mình dùng ở đây á, các bạn khoảng chừng 1 củ đi. Tại vì nem của mình hơi nhiều á. Mình sẽ lột hết cái phần vỏ của cái tỏi bỏ đi. Rồi để qua một bên. Lột xong thì mình chuẩn bị đi sắc tỏi luôn. Các bạn dùng cây dao á, mình sắc ra mỏng mỏng những cái lát vậy nè, nó dễ hơn là cái dao bào. Dao bào thì nó quá mỏng. Rồi sắc vậy là ngon nè. Cho hết cái phần tỏi vô trong cái chén. Rồi mình đi lấy cái đường, mình cho vô đây nửa muỗng canh đường. Có cái đường vô thì tỏi của mình nó thơm ngon và nó được có độ ngọt nữa. Mình sẽ cho vào đây 3 muỗng canh giấm. Cho làm sao mà mình thấy nó ngập cái tỏi là được à, không cần lường nha các bạn. Rồi mình sẽ để ở đây. Mình ốp cái tỏi này cho nó chua ha. Giấm của mình là giấm chua nhiều á. Bây giờ cái rau câu cũng được rồi. Mình sẽ khuấy lại một lần nữa cho nó đều nè. Bắt lên bếp và mình nấu. Nấu thì các bạn nấu với lửa dừa thôi ha. Trong lúc nấu thì mình nhớ khuấy.
Thì mình nấu một hồi á, rau câu nó sẽ sôi lên nè các bạn. Rồi mình để ở đây cho nó sôi, để lửa nhỏ cho nó sôi ha. Mình cũng dùng giấm, thì mình cũng cho vào đây 3 muỗng canh giấm nè. Giấm để tạo độ chua cho nem. Rồi mình sẽ cho giấm vô luôn. Giấm thì mình cho vô trong đây nó sẽ lên bọt á các bạn. Đó, nó lên cái bọt nè. Rồi mình cũng khuấy đều. Và mình để lửa thiệt là nhỏ. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối để cho nem nó đậm đà hơn. Tại vì trong đu đủ hồi nãy mình bóp với muối thì nó cũng còn chất hơi mặn mặn đó các bạn. Và để tạo màu thì mình có ở đây là thanh long ruột đỏ nè. Mình sẽ lấy cái nước màu thanh long này. Thanh long này mình để trong tủ lạnh đó các bạn, nên nó có cái màu rất là đậm luôn. Rồi để tạo cái độ sánh sọt thì mình dùng thêm 1 muỗng canh bột năng nữa, cho cái nem của mình nó có cái độ dai á. Cho nước vô, khuấy cho nó tan cái bột năng này ra. Các bạn có thể bỏ qua bước này nếu như không thích nem dai quá. Mình sẽ cho cái đu đủ vô nè. Và các bạn nhớ hay mình khuấy xong hết những cái loại nước màu bột rồi mình hãy cho đu đủ vô. Tại vì đu đủ vô mình phải để lửa thiệt là nhỏ. Mình sẽ trộn sơ cái đu đủ này, rồi mình lấy cái nước màu thanh long mình cho vô. Cho vô, các bạn cho đến khi nào mà mình thấy nó có cái màu đẹp là được à. Nếu không có nước màu này các bạn có thể nấu củ dền á, rồi mình lọc lấy cái nước. Cho vô thêm một chút nữa ha, tại vì mình thấy nó chưa có màu đẹp nè. Và mình cũng nấu và mình trộn đều. Trộn một hồi thì rau câu nó sẽ sệt lên, thì mình cho cái bột năng vô nè. Cho vô khuấy liên tục cho bột năng nó sánh, nó trong lại. Rồi mình cho thêm một ít tiêu sa, tiêu hộp nữa. Rồi mình tắt bếp liền nha các bạn, không để lâu quá đu đủ nó mất cái độ giòn ha. Rồi tắt bếp, mình cho ra cái khuôn liền. Ở đây thì mình có cái hộp này nè. Tùy theo các bạn ha, mà có cái khuôn cái hộp gì mình cũng dùng được hết ha, cái sửng cũng được nữa. Mình dàn đều nó ra, rồi mình để đây cho nó nguội khoảng 2-3 tiếng. Sau khi mà nem của mình nó nguội nè, bây giờ nó đông cứng nha các bạn. Do có rau câu á nên nem của mình nó đông nhanh lắm. Đây cứng ngắt luôn, mình chưa để tủ lạnh nha, mình mới có để ở ngoài cho nó cứng thôi. Bây giờ mình sẽ cho nó ra cái thớt để mình sắc ha. Đó, nhìn ngon ghê nè, có cái màu đỏ đẹp. Mình sẽ cắt những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Nem của mình cắt vô nó rất là giòn luôn, cắt vuông vuông vậy nè. Tỏi này là nó chua rồi ha, rồi mình dùng thêm cái rau găm với ớt nữa. Giờ tháo nó ra. Mình ngâm nãy giờ được hơn 2 tiếng. Một ít rau găm và ớt hiểm. Lấy cái màng bọc á, các bạn gói nem. Nếu không có màng bọc có thể thay bằng bọc ni lông, bọc kiến á, mình cắt ra vừa vừa vậy đó, rồi mình gói. Cho chiếc nem lên ở giữa bọc ha, rồi mình cho rau găm nè. Cái phần này có thể thay bằng lá dong á các bạn. Cho ớt tỏi lên rồi quấn lại. Mình dùng cái màng bọc á, mình quấn rất là dễ luôn, tại vì màng bọc nó có cái độ bám dính á, kéo cho nó căng ra thì cái lớp trên nó đẹp. Rồi xong một chiếc nem này nè các bạn, nhìn rất là xinh ha, nhìn thấy thèm mình nè. Tương tự ha, mình gói tiếp cho đến hết cái phần nem. Gói cho cái phần bọc của mình nó chặt vô á các bạn. Vậy là mình đã làm xong cái phần nem này nè các bạn. Nem chua chay, nem chua từ đu đủ. Nhìn rất là hấp dẫn luôn đây. Chiếc nem thì đỏ đỏ nè, có rau, có tỏi nữa, đủ màu sắc luôn. Rất là ngon luôn. Thì nem này bây giờ mình ăn cũng được á các bạn, nhưng mà nó chưa có chua nhiều ha. Bây giờ mình ăn thử luôn.
Mình mới làm có mấy tiếng thôi à. Để xem cái độ chua nó như thế nào. Đây chiếc nem đây. Nó chua chua, mình ăn vô nó có cái độ giòn á các bạn, giòn của đu đủ á, giòn giòn sực sực luôn, chua chua nhẹ nhẹ chứ chưa có chua nhiều. Và nem này các bạn để 1 ngày ha, mình cho vô ngăn mát tủ lạnh, mình ăn được 1 tháng luôn. Rồi mình chúc các bạn có thêm một món chay cho thực đơn ăn chay của mình nha. Và đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ các video để mọi người ai cũng biết đến cái món nem chua chay làm rất là dễ và đơn giản. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.